Cho vào chén sứ một ít COSO4. Châm lửa đèn cồn và đun nóng chén sứ. Rồi dùng đũa khuấy tinh khuấy đều. Cho COSO4 khang vào ống nghiệm. Cho ethanol vào ống nghiệm. Dùng đũa thủy tinh khuấy đều. COSO4 chuyển sang màu xanh chứng tỏ trong dung dịch ethanol vẫn còn chứa nước. Cho viên natri vào ống nghiệm có chứa sẵn dung dịch ethanol.